Xin chào quý vị và các bạn đã quay lại với kênh chia sẻ kinh nghiệm chữa bệnh bằng y học cổ truyền Việt Nam. Hôm nay mình xin giới thiệu đến các bạn một cái lọ thuốc để điều trị cái chứng thương hàn, chứng sốt nóng lạnh, sốt ho, sổ mũi, ngạt mũi, viêm họng, đau họng. Đó gọi là thường gọi chứng thương hàn. Rồi chứng sốt rát và chứng ôn dịch. Thì cái chứng ôn dịch này là cái chứng tương tự như cái chứng dịch bệnh hiện giờ, nó cũng lây như thế, cũng tình trạng là lây qua đường không khí, qua các cái đường hô hấp. Mà trước khi đi vào chương trình, các bạn nên chú ý rằng là mình xin nói với các bạn rằng là hiện giờ mình đang tập trung vào cái vấn đề gọi là chứng chữa cảm cúm, sốt rét, ôn dịch, cái chứng mà lây qua đường hô hấp. Tại vì hiện giờ là đang giai đoạn dịch bệnh đang hoành hành, mà dịch bệnh này là cũng là cái chứng tương tự như các cái chứng này. Do đó mình muốn gửi gắm, tập trung nghiên cứu, gửi gắm đến các bạn những cái chứng này, những cái chứng này để các bạn có thể áp dụng, lấy những phương pháp đơn giản này áp dụng cho cái chứng ôn dịch này, chứng dịch này, biết đâu được nó sẽ giải quyết được cho bạn, đem đến hạnh phúc gia đình cho bạn và góp phần vào cái chống dịch trong cộng, chống dịch cho cái xã hội hiện nay. Các bạn nên nhớ, đừng có chê bất cứ phương pháp gì hết cả, mà bạn hãy thử. Nếu như ta thử cái cách này không được thì ta thử cách khác, mà mình cố gắng đưa đến cho các bạn nhiều cách để các bạn lựa chọn. Nhưng mà mình sẽ chú ý những cách nào rất là quan trọng và hiệu quả để các bạn lựa chọn và các bạn sử dụng để đem đến kết quả tốt cho bạn, gia đình bạn, đem đến hạnh phúc cho gia đình bạn. Nên các bạn đừng có chê một bất cứ phương pháp gì, hãy thử đi. Nếu phương pháp này không được thì phương pháp kia. Và mình cũng chú ý với các bạn rằng các bạn hãy liên hệ với những cái video trước của mình, nó rất là rõ về phương pháp chữa như thế nào, về ôn dịch hiện giờ và cái chứng cảm thì cái phương pháp chữa như thế nào. Và hiện giờ mình đã ra hai video trước rồi. Một video trước là đầu tiên là mình ra về cái quan điểm của mình tại sao chữa về cái chứng cảm và chứng sốt rét như thế, chứng ôn dịch như thế. Và qua thứ hai là chia sẻ kinh nghiệm chữa bệnh. Cái video tiếp theo là cái video chia sẻ kinh nghiệm chữa bệnh về cảm, sốt rét và ôn dịch. Thì mình có nói cách xông như thế nào, cách khò nước muối như thế nào, cách uống chanh và ăn gừng như thế nào, và cách ho thì uống thuốc ho, cảm, sổ mũi, ho thì ta uống thuốc ho, sốt thì ta uống thuốc hạ sốt thêm, rồi đau bụng, sinh ra chứng đau bụng thì ta uống thuốc đau bụng thêm. Thì bây giờ mình cung cấp thêm một số phương pháp nữa là phương pháp dùng thuốc. Mà hôm nay mình cũng mạnh dạn mình đưa ra một cái thuốc mà ông bà người ta thường hay dùng để chữa chứng thương hàn, chứng sốt nóng lạnh giống như ngày hôm nay đó các bạn. Mình không dám nói cái chứng dịch này là như thế nào, nhưng mà mình nói để các bạn tự liên hệ các bạn nhé. Bạn coi rồi bạn dùng những phương pháp mình ứng dụng cho cái đại dịch này như thế nào. Và mình cũng chỉ cho cái cách ngày xưa người ta làm như thế nào để tránh dịch, để giúp ích cho những người có lòng tin tưởng, người ta sẽ dùng cái đó để người ta chống dịch. Cũng có thể góp phần vào cho cái lực lượng y tế trong quá trình chống dịch, thì người ta sử dụng cái phương pháp, cái mẹo nhân gian này nhỏ này để người ta phục vụ cho quá trình chống dịch mà họ không bị lây nhiễm. Có thể không bị lây nhiễm tại vì cái đây là người ta chưa thử, nhưng ngày xưa người ta đã làm rồi, người ta đã làm cho những bệnh ôn dịch khác rồi, người ta đã thành công nên người ta ghi lại trong sách cổ. Do đó mình nghiên cứu những quyển sách cổ, mình tìm ra những phương pháp để giúp cho các y bác sĩ, có thể là giúp cho các y bác sĩ nếu mà tin tưởng làm, biết đâu nó khỏi thì sao, biết đâu nó không bị dịch thì sao, thì cái lực lượng chống dịch này sẽ càng mạnh hơn và sẽ thành công hơn, và giúp cho đất nước, xã hội này nhanh chóng vượt qua cơn đại dịch các bạn nhé. Thì trước hết mình sẽ đưa ra cái lọ thuốc mà các bạn rất là đơn giản, mà các bạn rất là dễ tìm các bạn, đó là con địa long, hay còn gọi là kỳ long, hay còn gọi là khâu dẫn, hay còn gọi là hay là gọi là con trùng đất, hay là con dung đất nghe các bạn. Tại sao người ta dùng dung đất?
và tại sao là ông bà xưa nay người ta dùng dung đất. Các bạn đừng có sợ, đừng có nói cái gì gọi là khó khăn hay là nó thấy ghê gớm. Không phải, mà ông bà ta đã dùng hàng trăm năm rồi, sách đã ghi lại hàng trăm năm rồi nha các bạn. Hàng trăm năm, thời cổ người ta đã dùng rồi. Cái côn trùng, cái đất côn trùng vẫn dùng là chữa bệnh. Người ta gọi là cái đất côn trùng cũng được. Khâu dẫn nề là cái đất côn trùng vẫn dùng được bệnh, chữa được thương hàn luôn các bạn. Cảm ho luôn nha các bạn. Mà côn trùng thì chữa tốt hơn nữa nha các bạn. Nên nhiều người họ dùng côn trùng họ nuốt sống, vô tình họ dùng, họ chữa được tất cả bệnh thương hàn, sốt rét này nọ, tất cả đau mình đau mẩy rồi này nọ, vô tình. Tại vì cái đất côn trùng cũng là cái đất côn trùng nó ỉa ra cái đất đó, tức là khâu dẫn nề cũng trị được cái chứng sốt rét, trị được cái chứng thương hàn. Mà côn trùng bản thân nó cũng trị được cái chứng thương hàn rất là hay, hiệu quả nha các bạn. Các bạn đừng có chê bất cứ phương pháp gì. Trên con đường mình đã nói rồi, trên con đường mình đang trôi dạt giữa mênh mông đại dương, không ai cứu mình, nhưng mình vớ được mảnh giấc bụng, cái là đây gọi là phương pháp bụng. Về phương pháp vứt bỏ, nhưng mà khi vớ trúng nó, mình nó giải quyết được cho bản thân mình, cho gia đình xã hội mình, thì mình sẽ cố gắng để giữ nha các bạn. Rồi trước khi đi vào chương trình các bạn, mình xin chúc tất cả các bạn, các gia đình, tất cả các những người trên thế giới này, đặc biệt là những người ở Việt Nam hiện giờ đang chống cái đại dịch này, được sức khỏe, hạnh phúc, bình an các bạn nhé. Và đồng thời các bạn đừng quên nhấn chia sẻ, like và đăng ký để những video tiếp theo của mình sẽ không bị bỏ lỡ, và cũng là động lực giúp cho mình làm những video tiếp hoàn thiện hơn, thực tế hơn và có ích cho xã hội hơn các bạn nhé. Mình trước khi mình làm cái chương trình này, mình đã suy nghĩ rất là nhiều mấy hôm nay rồi, và cả tuần nay mình muốn đưa ra tất cả những cái chứng cảm thương hàn, sốt rét và ôn dịch, để cho các bạn coi cái chương trình của mình ứng dụng cho cái đại dịch nha các bạn, để cứu bản thân gia đình bạn, cứu xã hội nha các bạn, cứu gia đình bạn, bản thân, và cũng là mình tìm hiểu để giúp cho bản thân gia đình mình nha các bạn, đồng thời cứu cho bản thân gia đình mình nha các bạn. Nên các bạn hãy cố gắng. Hồi sáng giờ mình đã dậy 4 giờ để soạn những phương thuốc mình chứng minh rằng con địa long là con dung đất, người ta đã dùng hàng trăm năm, hàng sách cổ đã ghi lại rồi, và những phương thuốc người ta đã dùng để cho các bạn thấy đây là cái giá trị thực tế, chứ không phải giá trị nó mà không có chứng cứ nghe các bạn. Rồi trước khi mình đi vào chương trình thì mình sẽ nói sơ về cái đại dịch cho các bạn, gọi là ôn dịch. Hồi sớm mai mình chọn ra rõ ràng cho các bạn là chứng ôn dịch. Bây giờ mình nói trước là chứng ôn dịch đi. Chứng ôn dịch thì sách của Tề Tĩnh Trăng Nông Dược Thần Hiệu có ghi như thế này: ôn dịch là một chứng bệnh nhiều người ở địa phương cùng mắc một lúc và có tính cách lây truyền, đều do chính khí con người suy yếu, gọi là mất bình thường, cảm nhiễm từ đường hô hấp theo những lỗ khiếu mà vào, giống như lỗ mũi họng đó các bạn, hít hơi đó theo cái đường phong phổi mà vào đó các bạn ha. Sinh bệnh thời mạc sưng đỏ, tép họng, lưỡi khô, ráo họng, lạnh nhiều, nóng dữ, đờm nhiều. Các chứng trạng của bệnh dịch đều thấy nóng dữ rồi, chớ nên dùng thuốc nóng mà tăng thêm bệnh. Các bạn rõ chưa? Về cái vấn đề về ôn dịch chưa? Nó là những cái chứng bệnh mà nó lây truyền qua đường hô hấp nha các bạn. Lây truyền qua đường hô hấp. Khi mà đường hô hấp, khi mà con người của mình chính khí mình yếu, thì khi mà mình đi ra đường mình hay là lây nhiễm thì nó sẽ phát bệnh nha các bạn. Do đó cũng có nhiều người sức khỏe tốt mà bảo vệ tốt thì nó sẽ không bị lây nhiễm ha. Sức khỏe tốt, nhưng mà nếu mà các bạn trong con người mình hiện giờ nó thật sự trong con người mình ai cũng vậy hết. Cái xã hội bây giờ ăn uống rồi rất là nhiều cái vấn đề về hóa chất này nọ, nên con người mình ai cũng có cái vấn đề trong con người hết, nên rất là dễ lây nhiễm bạn ha, rất là dễ. Do đó bây giờ hiện tượng lây nhiễm đồng loạt rất là nhiều nha các bạn. Thì ngày xưa người ta cũng chỉ cho mình những cái quy tắc sau đây để mà mình phòng chống dịch. Thì những quy tắc này các bạn nên chú ý. Các bạn có thể thử ở trong nhà mình để giúp gia đình và xã hội, và các bạn y tế đang chống dịch ở tuyến đầu cũng có thể áp dụng để thử cho mình
biết đâu đây là cái kết quả tốt và các bạn sẽ là một lực lượng. Nếu mà làm được tốt điều này, các bạn không bị lây nhiễm thì cái lực lượng của bạn là một cái lực lượng hùng mạnh để giải quyết cái đại dịch này các bạn nhé. Đây là quy tắc của mình lấy từ sách Nam Dược Thần Hiệu của Tề Tỉnh nha các bạn. Những quy tắc người thầy thuốc khi chữa bệnh cần thực hiện. Thứ nhất là không được ngồi đối diện với người bệnh nhé các bạn. Tại vì người bệnh đối diện của mình, người ta thở ra cái hơi trong không khí, là thở ra cái hơi, cái là nó sẽ lây nhiễm cho bạn. Thứ nhất là không được ngồi đối diện với người bệnh. Quần áo bảo hộ phải kỹ càng. Nó nói quần áo, hồi xưa người ta nói quần áo bảo hộ phải kỹ càng, tức là bây giờ mình phải khẩu trang đầy đủ nè, gương trắng nè, quần áo bảo hộ đầy đủ kín nha các bạn, để không bị lây nhiễm nha các bạn. Và sau khi quần áo đó, khi về nhà thì mình phải xử lý cho sát trùng đầy đủ, khuẩn đầy đủ để không lây nhiễm cho cả nhà các bạn. Ngày xưa thì người chỉ nói là quần áo bảo hộ phải kỹ càng, nhưng mình giải thích thêm sự bây giờ là như thế nha. Thứ ba, khi đi khám bệnh á, thì dùng dầu mè để nhỏ vào lỗ mũi các bạn, dùng dầu mè để nhỏ vào lỗ mũi. Khi về đến nhà, khi ra đến ngõ người bệnh, lấy miếng giấy dê vào lỗ mũi, hoặc là bằng bây giờ bằng cái tăm bông á, còn dê vào lỗ mũi để cho nó hắt xì hơi ra ha, nhảy mũi thì sẽ không bị lây nhiễm, và không bị lây nhiễm cho cả nhà, và không bị lây nhiễm cho mình nha các bạn. Nhớ khi đi khám bệnh, thứ nhất, quy tắc thứ nhất là phải gì? Không được ngồi đối diện với người bệnh nha các bạn, tại vì cái hơi không khí người ta thở ra các bạn ha. Thứ hai, quy tắc thứ hai là bảo hộ đầy, quần áo bảo hộ phải kỹ càng. Bây giờ giống như khẩu trang, gương trắng, rồi đồ bảo hộ này nọ các bạn, xử lý cho đàng hoàng trước khi về nhà, và xử lý bảo hộ như tốt các bạn. Thứ ba là khi khám bệnh thì bạn nhỏ dầu mè vào lỗ mũi, hai lỗ mũi nha các bạn. Xong khi khám bệnh xong có bệnh rồi, bạn lấy cái tăm bông á, hồi xưa người ta nói giấy, bây giờ mình lấy tăm bông mình dê lỗ mũi cho nó sắc xì hơi, thì nó sẽ không bị mang bệnh của dịch đại dịch nha các bạn, và không bằng về nhà thì không bị lây nhiễm cho cả nhà các bạn. Đó là những quy tắc phải thực hiện cho người khám bệnh nha các bạn. Tiếp tục mình sẽ nói về trong sách của Hải Thượng Lãng Ông có ghi những cách tránh như thế này. Hải Thượng Lãng Ông là bộ sách y học tôn lĩnh đó các bạn ha. Y học tôn lĩnh của Lê Hữu Trác ha, là Hải Thượng y học tôn lĩnh, có ghi về cách phòng chống đại dịch như sau. Thứ nhất là lấy lá cây thông giã nát điều với nước mưa mà uống nha các bạn. Lấy lá cây thông là cây thuốc nha các bạn. Cây thông mà ở ngoài phía ngoài á, miền Quế đó, em đều ở Văn nó trồng rất là nhiều. Cây thông mà mình hay thông Noel đó, cái lá cây thông đó nha các bạn. Lá cây thông giã nát điều với nước mưa mà uống nha các bạn, để chống cái đại dịch này nha các bạn, để tránh cái đại dịch nha, là phép phòng tránh đó nha các bạn, chưa bị mình phòng tránh đó. Thứ hai, khi có tật bệnh, xét nước cành đào mà tắm. Cành đào tắm uống được nha, tắm uống nha các bạn, tắm uống nha. Nước cành đào là đào gì? Đào này chắc là khó tìm. Đào này là đào nhân á, đào mà nó ra đào nhân để chữa bệnh đó. Cây đào mà người ta làm thuốc để chữa bệnh, chứ chắc không phải đào của mình đâu. Đào nhân á, đào mà trong thuốc nó có là đào nhân á, nhân đào để mà làm thuốc bắc á, làm thuốc nam á các bạn, chứ không phải đào này đâu, chỉ sợ mình tìm không ra. Có nghe các bạn, nếu cái đây thì bạn xuống nhà thuốc bạn mua thì có đó, cành đào thì có nấu nước cành đào tắm và uống nha các bạn, nhớ nè các bạn. Rồi cái hai cái này là khó phải không? Cây thông giả nước mưa đó, giả đều với nước mưa uống thì chắc là dễ phải không các bạn? Còn cái đào này là khó tìm phải không? Rồi bây giờ cái dễ tìm nè, lấy một chút hùng hoàng các bạn, góp vào miếng giấy, đưa vào lỗ mũi. Nam tả nữ hữu. Nam thì nhét bên tả là bên tay trái nha, nhét vào lỗ mũi bên trái. Hữu nữ thì nhét vào tay mũi tay phải các bạn. Nhớ lấy hùng hoàng góp vào miếng giấy, nhớ hùng hoàng góp vào miếng giấy nha. Tại vì sao hùng hoàng phải góp vào miếng giấy? Tại vì hùng hoàng là một chất độc diệt khuẩn nha các bạn, diệt khuẩn rất là tốt. Chất độc này nó diệt khuẩn, ví dụ những cái con virus mà bay mà gặp hùng hoàng này là nó diệt liền nha các bạn nha. Nên ngày xưa ông bà ta dùng hùng hoàng để phun đầy nhà, phun lý tường để diệt kiến, diệt vi khuẩn, diệt này nọ, người ta dùng hùng hoàng. Do đó có thể các bạn dùng hùng hoàng bằng xong cũng được. Bằng lấy hùng hoàng á, bằng nấu với rượu nha, bằng nấu với rượu, lấy khoảng 2 chỉ hùng hoàng, bằng nấu với rượu bằng xong. Nếu mà bị cái chứng ôn dịch này
ôn dịch này nè, bạn có thể lấy hùng hoàng bạn nấu với 3 chỉ rượu bằng xông cho cả nhà cũng được, là nó sẽ bớt các bạn, nó sẽ giải quyết được nha. Tại vì hùng hoàng là cái chất độc, đây có độc nha, nó trị rất là hay, nó diệt khuẩn rất là hay nha các bạn. Do đó người ta ứng dụng trong cái đông y nha các bạn. Do đó ứng dụng đông y, người ta lấy hùng hoàng, một chút hùng hoàng người ta gói miếng giấy, người ta nhắc vào lỗ mũi, nam tả nữ hữu, nam bên tay phải, nam á, thì bên tay trái nhắc vào lỗ mũi trái, mà hữu là nữ thì nhắc vào lỗ mũi phải các bạn, để mà tránh cái truyền nhiễm các bạn, nó không truyền nhiễm được cho mình các bạn. Nên có thể các bạn sẽ ứng dụng các ngành y tế, nếu các bạn nào tin tưởng hãy ứng dụng để chống dịch hiệu quả và tránh lây bệnh cho bản thân và gia đình mình các bạn. Nhớ các bạn, đó là những cái phương pháp phòng tránh mình đã nói rồi ha. Sách nào ghi nào, sách Hải Thượng Lãng Ông thì ghi sao, sách Nam Dược Thần Hiệu thì những cái phương pháp tránh như thế nào các bạn, rồi chứng ôn dịch là chứng như thế nào các bạn ha. Đó các bạn nghe. Rồi bây giờ mình giải thích một chút xíu, giải thích cho các bạn một chút xíu về vấn đề về tại sao người ta dùng côn trùng nha các bạn. Rồi thứ nhất là mình đã nói luôn về cái tác dụng của trùng. Hồi sáng là mình 4 giờ sáng mình dậy đâu nghe các bạn, 6 rưỡi 7 giờ mình gửi xong cái này ha. Bây giờ mình nói về trước khi mình nói về cái thuốc, đây là cái côn trùng nha các bạn. Côn trùng là cái con mà rất là dễ tìm, đối với quen thuộc đối với chúng ta nha các bạn. Bây giờ mình nói luôn về trùng ở đất sách nào ghi như thế nào. Bây giờ sách Hải Thượng Y Học Tôn Lĩnh của Lê Hữu Trác và Hải Thượng Lãng Ông đó có ghi về trùng như sau. Trùng là địa long, là kỳ long, là dung đất, là thổ long, tính hàn, chữa chứng thương hàn nóng dữ dội, chứng kinh giãn, chứng sốt rét lâu ngày hay sốt rét ngã nước, chứng ôn dịch nha các bạn. Ôn dịch thấy không? Ôn dịch là những cái bệnh mà lây nhiễm qua đường hô hấp. Hiện giờ đó là cũng là một tình trạng ôn dịch nha các bạn. Đây này, đây cũng là một tình trạng ôn dịch, đang đại dịch, đây ôn dịch nha. Mình không nói Covid, Covid nhưng các bạn tự hiểu nha. Nếu mà nó Covid là mình vi phạm pháp luật, là mình không thể nói được. Và mình nghĩ rất là nhiều rồi, hiện giờ á, những nhiều người lắm người ta không nói, bởi vì sao? Người ta sợ gì? Họ có bằng cấp tất cả, nếu mà có gì họ khỏi làm luôn. Của mình á, thật sự là thầy thuốc bắt đắc giấy, không có bằng cấp gì cả, tự nghiên cứu nha các bạn, tự nghiên cứu mười mấy năm nghiên cứu nha các bạn, tự nghiên cứu lúc rảnh. Một ngày mình nghiên cứu túi thuốc ít gì nhất cũng phải là 4 tiếng đồng hồ đổ lên, có khi 8 tiếng các bạn. Một ngày từ đêm sáng tới 8 tiếng các bạn. Mình luôn say mê với thuốc và sách nha các bạn nên nhớ vậy. Nên mình không có bất cứ một người thầy nào các bạn. Mình chỉ môn chích lễ, mình đi học chích lễ thì mình có thầy thôi, chích lễ thôi. Còn tất cả những thuốc hay là nguyệt lễ hay tất cả những thuốc về nguyệt hay là những cái cách diện chẩn hay là những cách lục khí này nọ, mình học này nọ thì mình không có một ông thầy nào cả, và tự nghiên cứu và tự mày mò, tự thử luôn các bạn, tự thử cho mình luôn các bạn. Cái gì cũng phải thử, muốn làm được cũng phải thử các bạn. Rất là khó khăn các bạn, chỉ có môn chích lễ mình có đi học nha các bạn. Đây mình nói cho các bạn nghe vậy đó. Đó, họ rất là kỹ, họ không dám nói lên, nắm nó lên vì họ sợ mắc gì, mắc cái bàn thì họ khỏi làm được các bạn. Và họ cũng bây giờ trong cái dọn đại dịch này ít có người mà nghiên cứu lắm các bạn ạ. Họ đang sợ, nên họ dưỡng sức khỏe để họ chống dịch. Họ đang sợ cuộc sống của những người đó, có khi là họ rất là giàu có rồi, họ sợ chết. Còn mình á, thật sự mình đem cuộc sống này, đem cái sức khỏe này, mình muốn đem đến cho các bạn những cái phương pháp hay nhất, những phương pháp dễ tìm nhất để các bạn chống đại dịch cùng mình chống đại dịch, giúp cho xã hội vượt qua cơn đại dịch này, giúp cho xã hội vượt qua các cơn khó khăn này, và cũng đồng thời cũng là chính là nghiên cứu giúp cho mình gia đình mình vượt qua cơn đại dịch này các bạn nhé. Nên các bạn, mình không sợ nghe các bạn nhớ, mà tại vì mình đâu có bằng đâu mà bắt các bạn. Và mình cũng muốn biết những cái gì để cống hiến cho xã hội nha các bạn, cống hiến cho cái quá trình chống dịch, góp phần vào công cuộc chống dịch nha các bạn. Nên nhớ, bạn nhớ lại chưa? Địa long chưa? Địa long tính hàn, địa long gọi là kỳ long, dung đất, thổ long, tính hàn các bạn ha. Chữa chứng thương hàn nóng dữ dội, chứng kinh giãn, chứng sốt rét lâu ngày hay sốt rét ngã nước, chứng ôn dịch, lò trùng khoang cổ thời tốt hơn nha các bạn. Trùng khoang cổ là tức là trùng quẩy á, trùng lớn mà hồi xưa cấm cái lóc á, là tốt hơn các bạn. Đó là sách Hải Thượng Lãng Ông ghi. Còn bây giờ sách của Nam Dược Thần Hiệu ghi như thế nào, của Tự Tỉnh ghi như thế nào? Trùng gọi là khâu dẫn, là côn trùng gọi là khâu dẫn, vị mẹn tính hàn không độc, trị được nhiều bệnh. Nhớ là trị được rất nhiều bệnh các bạn. Thương hàn, ôn dịch, nhiệt độc. Bệnh trùng
cổ trướng, tinh giãn, thông cuồng, sốt rét. Dùng thứ trùng khoan cổ là tốt hơn, khoan cổ trán lớn đó là tốt hơn, đó là âm dược thần diệt hiệu nó các bạn. Còn các bạn nên nhớ tại sao người ta uống cả trùng cả đất luôn mà người ta bớt. Tại vì đất trùng là đất của con trùng nghĩa ra là gọi là khâu dẫn nè các bạn. Trang sách năm dược ghi thần hiệu ghi như thế này: đất của trùng đùng lên gọi là khâu dẫn nè, vị chua tính hàn không độc mà hùng mạnh, rất là hùng mạnh các bạn, trừ mọi chứng sân lã, thông quan là theo khiếu đó các bạn, chữa chứng huyết lỵ huyết và nôn mửa các bạn, rất là hay đó. Bạn hiểu chưa? Bạn nghe kỹ chưa? Đất trùng cũng dùng được mà côn trùng cũng dùng được, thấy chưa? Rồi các bạn nhé. Rồi mình nói sơ cho các bạn thấy tại sao lâu nay bạn nhớ coi video clip này xong quay lại video clip trước là chia sẻ kinh nghiệm chữa các loại cúm á và ôn dịch đó, sốt rét và ôn dịch đó. Bạn coi cho kỹ cái đó nha các bạn, cái đó rất là quan trọng. Bạn coi cho kỹ, coi cho thấy, nhớ coi cho thấy, đừng coi lỡ dở là các bạn mắc cái bạn không nắm được cái cách chữa bệnh thực tế đâu các bạn. Bạn không nắm được cái cách để bạn cứu bản thân bạn, gia đình bạn, xã hội bạn các bạn, xã hội và gia đình bạn các bạn. Bạn coi cho kỹ, coi cho thấy chứ đừng coi like xa là bạn sẽ không hiểu cái cách chữa. Bạn nhớ coi thấy, bạn sẽ thấy cái quyền bí của nó, cách chữa ôn dịch như thế nào. Ứng dụng cái đó để dập dịch nha các bạn, ứng dụng cái đó để chữa dịch các bạn nha. Rồi sau bạn quay lại, có thể bạn quay là quan điểm để bạn biết tại sao mình chữa như vậy, quan điểm chữa vì cúm sốt rét nha các bạn nha. Coi bài này, coi là bài sau coi nữa. Và mình hứa 2 bài sau mình sẽ đi đến 2 loại thuốc nữa để giúp cho các bạn chữa cảm, sốt và ôn dịch và ứng dụng cho cái dịch này nha các bạn. 2 bài nữa mình sẽ đi tới cho bạn 2 bài nữa. Trước hết mình sẽ nói sơ tại sao mình chữa vậy. Thứ nhất là thận là gốc của khí, mà là gốc của đờm luôn các bạn, gốc của tăng dịch luôn. Nếu mà giải quyết cái thận được thì sẽ giúp cho tỳ, giúp cho can. Giúp được cái thận thì giúp được can, giúp được thận thì giúp được tỳ, giúp được tỳ thì giúp được phế. Các bạn nhé, giúp được tỳ thì giúp được phế. Tại sao giúp được tỳ và thì giúp được phế? Tại vì đờm nó sinh ra từ tỳ. Ông Tề Tỉnh ông có nói như thế này, cái chứng suyễn đó, ho kéo lên, nó kéo đờm lên giống như suyễn ha. Thì lúc đó bình yên á thì đờm nó nằm ở tận tỳ, tỳ nó sinh ra ở tận tỳ, nó nằm im nó tỉnh. Còn lúc nó động á thì nó là kéo đi là phế. Bởi vì đờm ho không tự nhiên sinh ra, mà đờm ho là do khí ngược gây kéo lên phổi gây ra ho, và khí ngược đi lên thì đờm nó sẽ đi theo, nó đi lên, nó làm cho cái chứng thở suyễn, thở gấp như các bạn, độn khí thật gấp nhớ các bạn. Và chứng độn khí có khi cũng có thể là do nóng quá nó sinh ra độn khí nha các bạn. Mà thằng tỳ này mà có vấn đề thì nó nóng, làm rất là nóng nha. Bây giờ trong sách cổ thư có câu như thế này: nếu như ta giúp cho thằng tỳ vượng lên, giúp cho thằng tỳ vượng lên, tức là thằng tỳ vượng, thì nó sẽ giúp được cho bạn phế nha các bạn. Tại vì tỳ thổ sinh gì? Sinh phế kim. Trăng đông y có cao trăng đây các bạn. Đây kim mộc thủy hỏa thảo đây các bạn. Kim thì sinh gì? Kim sinh thủy. Thổ thì gì? Thổ sinh kim. Đây các bạn, đây là thổ nè, thổ thì sinh kim. Do đó mạnh được tỳ thổ thì gì? Giúp cho phế kim là con nha. Tỳ thổ là mẹ, phế kim là con. Nếu mà mạnh tỳ thổ thì giúp cho phế kim các bạn. Thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Và mạnh thủy thì gì? Chế được gì? Thủy khắc hỏa, mạnh thủy thì chế được hỏa các bạn. Tức là khi mà nóng, sức nóng quá thì bạn tác động mùi thủy, mạnh thủy lên thì nó sẽ chế cho hỏa các bạn. Do đó cổ thư có câu vượng lâm tác động vào tận tỳ để vượng tận tỳ lên thì nó sẽ giúp cho con thổ, sẽ giúp cho kim là con là phế kim, nên không cần phải khen mà nắm lấy tầng phế chữa. Đâu ở phổi mà cứ không cần khen phải nắm lấy tầng phế để chữa. Có nhiều lúc tỳ tầng phế không được thì buộc phải chữa tầng tỳ hoặc tầng hằng nha các bạn. Do đó các bạn đừng có nên khen, đừng có chấp nê. Ta đang ho này nọ do tầng phế gây ra, ta phải nắm lấy tầng phế để ta chữa. Ta đừng có khen như vậy, ta sai lầm. Có thể ta phải nắm lấy tầng tỳ. Để gì? Tỳ thổ là mẹ, tỳ là thằng thổ, thành thổ là mẹ,
để gì? Ta ta bổ mẹ để ta giúp con, đúng không? Ta bổ mẹ để ta giúp con, mẹ mạnh thì nuôi được con là phế, do đó bổ mẹ để giúp con, do đó tan cái tầng tỳ lên vậy nó cứu thằng phế các bạn, nghe các bạn nhớ không? Tan tầng tỳ thì cứu thằng phế, do đó nên ta không cấp nên là ta phải đang bị bệnh phổi mà ta phải chữa phổi nha các bạn. Và thứ hai nữa là cổ thư cũng nói tiếp như thế này, cổ thư nó nói tiếp như này, ta không khen phải giữ lấy ta không khen là khi cái chứng nóng quá, nóng sốt, nóng cao độ về âm hư đó, ta không khen đi thanh quả, đi thanh quả ở tận tâm, không cần phải thanh quả để cho quả giá hay thanh quả để cho nó mất ra ở tận tâm, mà ta phải bổ cho thằng thận các bạn. Ta làm mạnh cho thằng thủy thì thằng thủy gì? Thằng thủy nó sẽ chế quả xuống, nó lơ quả xuống, bởi vì thủy khắc quả. Nghe các bạn phải nhớ trong vậy. Làm thuốc phải nhớ như thế này, những thầy thuốc và làm thuốc phải lưu ý cái vấn đề đó, không phải nhất thiết phải giữ lấy gì, phải đi thanh cái tầng tâm này, uống thuốc mát để cho nó mất cái tầng tâm này, không phải. Chưa có thể nhiều lúc uống thuốc mát không giải quyết được, mà ta phải bổ cho thằng thủy này. Thủy nó nhiều thì nó mới chế được quả các bạn đó. Hồi nãy mình nói đó, thủy khắc quả đó, thì thủy nhiều nó sẽ chế quả. Ta không khen vào đâu thì giờ đâu phổi, ta phải gì? Ta cứu tầng phế, ta chữa tầng phế chứ ta không chữa tầng khác nữa là bằng sai. Nếu chữa tầng phế không được thì sao? Thì buộc bạn phải nắm lấy tầng tỳ. Nắm tầng tỳ đi chi? Là mẹ nắm cho mẹ, bổ cho mẹ để sinh con, để giúp cho con, nghe các bạn. Do đó ta không khen phải giữ tầng phế. Các bạn hiểu không? Rồi, mà tại sao mình đi nói cái đó chi vậy? Tại vì cái chứng sốt rét cái nè, chứng sốt rét chứng cảm này nè nghe các bạn, chứng sốt rét cái nè, chứng ôn dịch này có chân cái tầng tỳ rất là quan trọng. Bởi vì tỳ là nguồn sinh hóa để nuôi dưỡng cho mọi tinh lạc tạng phủ trong cơ thể đều nhờ tỳ hết cả các bạn. Tỳ để nó vận hóa các bạn, bao tử để chứa đựng thức ăn, sau đó đưa qua tỳ để vận hóa đi khắp cơ thể, bị tăng dịch đi khắp cơ thể các bạn. Nếu như nó không vận hóa được thì nó sinh đờm và nó gây ho suyễn các bạn, ho kéo lên ho suyễn, cũng giống như chứng bây giờ gọi là đổn khí, ho suyễn các bạn. Do đó mà mình phải giải quyết tiện tỳ này, giải quyết cái tỳ này, bổ tầng tỳ này để tầng tỳ này nó mạnh lên, nó vận hành tốt thì lúc đó thì nó không sinh ra đờm, không sinh ra ho nữa. Thấy chưa? Thì cái chứng gọi là thở suyễn đó, cái chứng gọi là đổn khí đó, thở không được đó thì nó mất đi. Thì gì? Đó là cái phương pháp các cơn tự nhiên mà không dùng oxy. Hiện giờ oxy là quan trọng để giúp cho cơn bệnh này, nhưng mà nếu mình làm được điều này thì mình sẽ giải quyết được vấn đề oxy tự nhiên, thở tự nhiên nghe các bạn. Do đó bạn mạnh cái tầng tỳ. Mà tại sao lại liên quan tầng tỳ? Từ nãy mình nói tầng tỳ, mình chú ý tầng tỳ. Bởi vì địa long là gì? Địa là đất, mà long là địa long là thổ, thuộc thổ. Côn trùng này nó ở dưới đất, nó thuộc thổ các bạn, nó thuộc thổ là đất, là địa, thấy chưa? Đó, nó liên quan mật thiết nên nó người ta dùng trùng. Tại sao người ta dùng địa long, dùng kỳ long? Tại sao người ta gọi nó địa long mà người ta không gọi là thứ gì long? Người ta địa long, địa là đất là thổ, do đó nó liên quan mật thiết với hành thổ của tỳ. Do đó nó là cái thuốc bổ tỳ, nó bổ vào tỳ. Mà bổ vào tỳ thì làm cho gì? Làm cho vận hóa, làm cho sự vận hóa của tỳ được tốt. Do đó nó sẽ đưa tất cả các tăng dịch ngũ tạng, đưa tất cả cái chất dinh dưỡng đi đến tất cả các tạng phủ để nó nuôi tạng phủ và đưa đi khắp kinh lạc, 12 kinh lạc nha các bạn. Do đó nó sẽ giúp cho các bạn không bị đổn khí, nó giúp cho các bạn tiêu hóa tốt, không bị tiêu chảy, đúng không? Không bị tiêu chảy, nó giúp cho các bạn là không bị ho suyễn. Có phải là oxy tự nhiên không? Oxy tự nhiên. Các bạn thấy chưa? Nó oxy tự nhiên. Mà cái chứng bệnh này nó gây ra tiêu chảy nghe, người ta nói rằng là tiêu chảy 5-10 ngày nó tiêu chảy ghê lắm. Mà tỳ khi mà mình bổ tỳ nó bằng quá tốt thì nó sẽ giảm đi cái chứng tiêu chảy, nó sẽ không bị tiêu chảy. Nếu tỳ thổ vừng quá tốt thì không giảm, nó sẽ giảm chứng tiêu chảy. Do đó mạnh tỳ. Mà tỳ mạnh rồi thì nó có lửa để nó nấu thức ăn. Mà nhiều lúc mà tỳ không mạnh thì mình phải bổ gì? Bổ thận, nhưng mà đâu mình đang nói tùy cái đã. Bổ thận để nó đem lửa lên tỳ để nó nấu thức ăn cho chín, nó không bị tiêu chảy thì thôi biết đâu. Nhưng mà bây giờ mình muốn bổ tỳ trực tiếp luôn, bổ tỳ trực tiếp. Do đó người ta dùng côn trùng là khâu dẫn hay là địa long. Tại sao địa long? Địa là thổ,
Các bạn nhớ nó liên hệ mật thiết. Do đó ông bà ta, cha ông ta dùng trùng để trị sốt rét trong thời chiến, trị sốt rét rất là hay. Rồi trị cái cảm thương hàn, cảm cúm thương hàn, sốt rét, ôn dịch rất là hay. Do đó nó trị. Mà trùng các bạn nên chú ý, con trùng các trong giai đoạn đông dịch này các bạn nên chú ý, mình khuyến khích nên chú ý dùng trùng. Nếu các bạn thấy cướp không dùng được thì mình chỉ cho các bạn sơ chế là các bạn đầu lấy trùng, bạn mổ ruột ra, rồi bạn rửa rượu đi, rồi bạn khô đi, bạn làm cho nó khô đi, rồi bạn tán bột. Nếu bạn cảm thấy tanh thì bạn cho thêm vào gừng, các bạn gừng sống, bạn xay bột với trùng này, bạn uống, hoặc là quế, bạn cho nó thơm đi thì bạn uống nó không có tanh ha, nó sẽ giải quyết được. Còn nếu bạn nào mà làm liều mà thấy những người họ liều, họ đang cái giai đoạn cháy sống cận kề rồi, bây giờ không có nó thì làm sao làm để bóc lụm luôn đó nè, kiểu như người gọi là người ta nói ghê gớm nhưng không phải đâu các bạn. Bóc lụm luôn cũng đang tốt, bởi tốt chi côn trùng chữa được tất cả các bệnh như thế đâu, mình nhức mỏi sốt rét, ôn dịch rồi này nọ, thương hàn này nọ. Mà cái đất côn trùng á, cái đất côn trùng ỉa ra cũng là chữa được cái chứng thương hàn, sốt nóng này, rất là mạnh, có tính chất hung mạnh. Hồi nãy mình nói đất côn trùng có tính chất hung mạnh, bằng co kỹ lại cho coi, cái ngoài mình nó rõ ràng hung mạnh, nó đều giải quyết được chứng đó. Do đó hai cái cộng lại đều giải quyết. Mà hiện giờ nước ngoài người ta nghiên cứu, có một bài nghiên cứu ở Pakistan và một bài nghiên cứu ở châu Âu, hai bài đều nghiên cứu về cái chất dịch trong côn trùng, chất nhớt trong trùng, chữa rất là nhiều bệnh, thậm chí diệt được những cái virus mà không rõ nguồn gốc, diệt virus rất là mạnh, diệt cái vi trùng rất mạnh, diệt virus rất mạnh. Và người ta còn nghiên cứu để sản xuất ra trị ung thư đó các bạn. Nên cái chất nhờn đó rất là quan trọng đấy các bạn nhớ, có thể. Do đó bây giờ nó có sách mắt có trứng. Mắt có trứng là ở đâu? Mình sẽ lọc ra những bài trị về lấy từ côn trùng và trùng và đất côn trùng, trị trong chứng sốt rét, chứng thương hàn, ôn dịch, mà sách cổ đã ghi lại hàng trăm năm, hàng bao nhiêu năm rồi, chứ không phải trăm năm hơn nữa. Người ta đã làm rồi, người ta ghi lại cho mình để cái thế hệ mai sau học lấy những cái phương pháp đơn giản này để cứu bản thân trong trường hợp nguy cấp đến nay. Và trong trường hợp mình không còn con đường nào hết, buộc mình phải 4 cái giống mục này. Hãy thử các bạn nhé. Đây, mình đã ghi ra cho các bạn. Thứ nhất, thứ nhất là mình lấy từ sách Tuệ Tĩnh nha các bạn, Nam Dược Thần Hiệu ghi nè. Thứ nhất là truyền trị thương hàn nóng quá phát cuồng, cất côn trùng hòa với nước lạnh mà uống sẽ thỏa. Đó là một phương thứ nhất, cất côn trùng hòa với nước lạnh uống sẽ thỏa. Phương thứ hai, kinh trị thương hàn nóng quá phát cuồng, cây chuối non cát và gan, cây chuối non cát khúc về gan, đục bỏ cái ruột đi, nhét vào 15 côn trùng, 15 côn trùng nha các bạn, nướng chín vét lấy nước uống là thỏa. Bạn thấy chưa? Chứng thương hàn nóng quá phát cuồng. Chứng thương hàn là chứng, các bạn chứ biết chứng thương hàn là chứng gì không? Chứng sốt rét, cảm rồi này nọ đó, nhiễm nước này nọ. Chứng thương hàn nó tương tự với chứng ôn dịch bây giờ nghe các bạn nhớ. Thứ ba, kinh trị thương hàn nóng phát cuồng, dung đất về chục con. Nước đế đồng tiền là nước đế nam, nước đế của trẻ nít đó, nước đế trẻ nít mà nước đế con trai á. Đồng tiền đó là con trai đó, nó khoảng độ 7 tuổi đổ xuống đó nghe các bạn. 2 tuổi đó, 2 tuổi đến 7 tuổi đó. Thì các bạn lấy như thế này, 4 giọt đầu bạn bỏ đi nó đáy, lấy 4 giọt đầu bỏ lấy ở giữa, xong đó bỏ 4 giọt sau. Các bạn hứng cái đầu bỏ đi, hứng cái xong bạn lấy ra đi, chứ để nó cái mấy giọt sau bỏ. Các bạn lấy như thế các bạn. Thì các bạn thấy nè, kinh trị thương hàn nóng quá phát cuồng, dung đất trùng đất lớn về chục con, nước đồng tiền nấu sôi mà uống, hoặc là giã con dung đất để nguyên vậy, giã ra lấy nước đế đồng tiền hòa vô lọc mà uống nghe các bạn. Đem uống cũng được, họ lọc nghe. Vét lấy nước mà uống, người ta ghi trong này người ta nói là hòa với nước đế đồng tiền, vét lấy nước mà uống. Rồi kinh trị thương hàn dương độc, uống thuốc rồi mà không đau can tức, đau nhó hoặc là phát cuồng. Trùng khoang cổ 4 con, nước gần 1 thìa, mật an 1 muỗng, nước bạch hà 1 muỗng. Nếu nóng nhiều thì thêm một chút phiến não phiến não
nửa phân nha các bạn, nghiền đều hòa mà uống cho hết. Rồi so vùng tim cho ngủ, so vùng tim để cho ngủ, đắp bành lại, mồ hôi đổ ra thì bất bệnh nha các bạn. Nhớ cái này dùng một lần thôi nha các bạn. Sách nom dược thằng Hiệu thì nó nói nếu không hết thì dùng tiếp, nhưng mà sách Hệ Thượng Lãn Ông á, Liêu Táp nó chuyện nó nói mình chỉ dùng cái phương này chỉ dùng một lần thôi. Thì các bạn tùy xét mà tính nha. Trùng 4 con, nước gừng 1 thìa, mật ong 1 thìa, nước bạch hà đó, nước bạch hà một lá bạch hà đó 1 muỗng, phiến não nửa phân, nghiền hòa đều uống. Rồi đắp mình, so cái ngực đây cho nó khỏe rồi đi ngủ đắp mình là nó ra mồ hôi là bớt các bạn. Rồi kinh trị thương hàn phát ban, trùng khoan cổ, thương hàn phát ban nhá các bạn. Chứng bệnh này có phát ban đó các bạn, Âu dịch thì giờ có phát ban đó, chứng thương hàn nóng sốt này nọ, ho này nọ mà có phát ban luôn đó các bạn. Nhớ kinh trị thương hàn phát ban, trùng khoan cổ, thường sơn sắc ve sào nha các bạn. Nhớ cái thường sơn này các bạn chú ý nha, cái là thường sơn này là thánh dược, mình hay nói những bài trước đó là thánh dược chữa sốt rét nha các bạn, thánh dược nha. Nhưng mà thường sơn này các bạn nhớ ngâm tẩm với rượu các bạn, tẩm với rượu khoảng độ nửa ngày đó, rồi bạn phơi khô các bạn, phơi răm cho bóng khô các bạn, rồi bạn cũng dùng được, hoặc là tẩm giấm các bạn thì cũng dùng được. Còn bạn để không bạn uống vô nó mửa đó nha, uống vô nó không cho vô thuốc được, là thường sơn các bạn. Sắc ve sào thì các bạn biết rồi, là con ve sào đó là thiền thối đó, thì nó trị về cái dị ứng đó, phát ban là cái dị ứng nha các bạn. Rồi tiếp tục trì khí lom chướng khí sốt rét đờm, khí lom chướng sốt rét tích đờm ngược mùa dịch. Trùng khoan cổ 3 đến 4 con giả nát, lấy nước bạch hà nấu nước hòa một chút mật mà uống. Tức là trùng khoan cổ 3 đến 4 con hòa với nước bạch hà đó, nước bạch hà đó, rồi nấu đi rồi hòa cho một chút mật mà uống các bạn. Nhớ không, là đó những cái mà trùng đó nhé bạn ha. Thấy chưa, trùng nó dùng nhiều phương không, còn là chữa thương hàn sốt rét đồ không, ôn dịch không các bạn ha. Rồi ở đâu trùng dùng trùng nữa, đây trị chứng ôn dịch là dịch bây giờ đó là ôn dịch đó nghe, giống như dây dạng phải không các bạn. Nè trùng khoan cổ 3-4 con, giả nát lấy nước bạch hà là phương hồi nãy, phương vừa rồi đó vừa trị thương hàn mà vừa sốt rét vừa bây giờ ôn dịch luôn này. Trùng 3-4 con, trùng khoan cổ 3-4 con này giả nát với nước bạch hà này hòa một chút mật và uống này. Thấy chưa các bạn, thấy trùng chưa, quan ràng không. Rồi chứng sốt rét thì các bạn biết rồi đó ha. Và trùng này, trùng đất giả với cống gộ bó vào cổ tay, trùng đất giả với cống gộ bó vào cổ tay, nôm tả nữ hữu là khỏi. Đã thấy chưa, năm giờ thằng Hiệp có ghi rõ đàng hoàng, trùng đất giả với cống gộ bó vào cổ tay này nghe các bạn, nôm tả nữ hữu từ bớt. Rồi tiếp tục phương tiếp theo, trùng đất rửa sạch giả nát, thêm một chút gừng, thêm một chút bạch hà, thêm một muỗng mật, thêm một bát nước, tất cả hòa vào uống trong giây lát. Nếu mà ra một giây lát ra mồ hôi sẽ tỏa. Có phải là phương hồi nãy không, có phương chữa thương hàn sốt rét nè không, cũng chữa là sốt rét luôn, thương hàn đó, thấy chưa, là trùng đất thấy chưa đó các bạn ha. Rồi bây giờ đó là sách nom dược thằng Hiệu nha. Còn bây giờ ông Hệ Thượng Lãn Ông ông dùng trùng như thế nào ha. Đây chữa chứng sốt rét phiền nóng tố lắm, cùng chứng sốt rét và chứng khí, dung đất 4 con, xét với nước gừng bạch hà giống phương đã thấy chưa. Sốt rét thấy chưa, ông Hệ Thượng Lãn Ông cũng ghi giống như ông Nam Dực, cũng như giống như ông Tề Tỉnh cho Nam Dực thằng Hiệu chưa. Trùng đất 4 con, xét lấy nước nè, xét với nước gừng 1 thìa và bạc hà 1 thìa này, 1 chén mật này, nước mật này uống. Nếu nóng nhiều thì thêm một chút phiến nổ hồi nãy làm nửa phân đó các bạn ha. Hễ ra mồ hôi là cỏ, chỉ uống 1 lần thôi. Năm giờ thằng Hiệu nó Hệ Thượng Lãn Ông nó chỉ uống 1 lần thôi, còn Tề Tỉnh nói là không bớt uống lần nữa. Nhưng mà mình Hệ Thượng Lãn Ông nó chỉ uống 1 lần thôi, cũng một phương đó luôn nha các bạn. Rồi xuyên sơn giáp nữa các bạn, xuyên sơn giáp cũng chữa được cái sưng lâm chứng khí sốt rét này. Nhưng mà xuyên sơn giáp thì đắt tiền lắm, bạn mua 1 lạng của nó 700-800 ngàn mà làm sao mà trị nha các bạn. Thôi bỏ qua xuyên sơn giáp, tại vì mình sao biết, vừa rồi mình làm thuốc về cái phòng chống đây này thì mình có đi mua xuyên sơn giáp, thì mua xuyên giáp nó nói mình 700 ngàn, 150 ngàn 1 lạng, mình mua nghe đắt quá các bạn. Nếu người nghèo không dùng được, và xuyên sơn giáp rất là khó tiền, nó mua nổi đó các bạn nha. Thôi bỏ xuyên sơn giáp đi nha các bạn. Thường sơn thì có được, thường sơn thì có thể mua được nha các bạn.
Đường Sơn nhá nhá. Đó, thấy chưa ông hãy tưởng là ông ghi chưa, có giống không? Đây, tiếp tục chữa chứng thương hàn diệt cách 6-7 ngày không đi cầu cuốn hạ cuồng loạn trong thấy ma quỷ mà muốn chạy nè. Bạn chú ý nè, chữa chứng thương hàn cách diệt 6-7 ngày không đi cầu được, cuồng loạn trong thấy ma quỷ mà muốn chạy. Con dung to lấy chừng nửa cân, trùng đất to lấy chừng nửa cân, rửa sạch đất rồi lấy nước đế trẻ em mà xét uống. Thấy chưa, nước đế trẻ em là nước đồng tiền nó nãy đó, thấy không? Giống phương của ông gì, có phải giống phương của Tề Tỉnh không? Nó vừa thằng hiểu không? Tiếp tục ở đâu nữa? Chữa chứng thương hàn cái ngực, cái ở ngực là cái khung đó, so thì đau lên, so trên ngực thì đau lên, đã uống thuốc thông rồi là bị kích lạ, thở gấp mà phiền táo, dung đất 4 con, nghiền nhừ ra hòa với nước gừng với nước bạch hà một thìa, mỗi cái một thìa và một thìa mặt, đun rồi điều với nước giếng và uống. Thấy cái chưa, phải giống với 5 dược thần hiệu không? Thấy các bạn chưa? Đó, các bạn thấy chưa? Từ hồi nãy giờ người ta dùng sách cổ và sách cổ người ta có ghi lại trong 5 dược thần hiệu của Tề Tỉnh là ông tổ của ngành thuốc nam, và Hải Thượng Lãng Ông là ông tổ của ngành y bây giờ đều ghi lại các phương đều dùng trùng hết, mà từ nãy giờ các bạn biết bao nhiêu phương chữa vì sốt rét thương hàn rồi, thương hàn với sốt rét ôn dịch rồi, nên các bạn không ngại gì không dùng trùng hết cả, các bạn cứ dùng trùng, tức là địa long cứ dùng trùng. Và mình phân tích cho bạn thấy rồi, trùng là gì? Trùng để nó bổ tỳ để chi? Bổ tỳ để nó tàn dư khí, và bổ tỳ để chi? Bổ tỳ để nó cứu lấy phế con. Phế là kim hành con, tỳ là thổ hành mẹ để nó cứu con. Nên các bạn cứ dùng. Và đất của con trùng ỉa ra cũng là chữa bệnh luôn các bạn, nên các bạn đừng ngại gì mà có nhiều người họ nuốt, các bạn nói người ta mang ra, không phải đâu. Trên con đường người ta sống chết giữa các cái cặn kề này, khi người ta sống chết cặn kề này, người ta không bóm lấy mảnh gián mụn thì làm sao người ta sống? Bóm với dặn bóng phụ mà người ta sống. Mà hiện giờ cũng nghe đâu là rất là nhiều người dùng cái phương pháp này rất hiệu quả các bạn, hiệu quả mà mình cũng khuyên các bạn nên. Và các bạn coi cái này rồi bạn coi lại cái bài trước của mình, cái video trước của mình là chia sẻ kinh nghiệm chữa cấm cõm, các lò cấm và sốt rét ôn dịch và các phương pháp, và cái video của mình là quan điểm về cái chữa cõm cấm và sốt rét ôn dịch, các quan điểm có 2-3 cái video này mà kết hợp là bạn sẽ chiến thắng dịch. Và nhớ cái video này, nếu như các y bác sĩ, các cái tuyến đầu chống dịch cảm thấy tin tưởng thì hãy dùng để những cái cách phòng chống, ví dụ như nhát lỗ mũi hay là ví dụ như là sông hùng hoàng gì đó các bạn nhé. Nhớ nghe các bạn nhé. Và mình hứa 2 video tiếp theo mình cũng phải nghiên cứu cái thực tế về cái chứng bệnh này, ôn dịch cõm này nữa, chứ không mình không làm những cái khác, tại vì đây là cái giai đoạn cấp bách buộc mình phải đưa ra những cái phương pháp giúp cho cộng đồng, giúp xã hội làm nha các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Xin tạm biệt các bạn, hẹn các bạn gặp lại sau, và nhớ đăng ký cho mình, chia sẻ, like cho mình nhé. Cảm ơn các bạn.